chào các bạn đã đến với video của Top Khám Phá. Giáo phái Tân Thiên Địa Shincheonji tại Hàn Quốc hiện là trung tâm của sự bùng phát dịch viêm phổi cấp do virus chủng mới gây ra và họ đã đối mặt với không ít chỉ trích về cách hành lễ khác thường. Video hôm nay, Top Khám Phá sẽ mang tới những thông tin bí ẩn về giáo phái này. Nhà thờ Jesu Tân Thiên Địa được ông Lee Man-hee thành lập vào ngày 14 tháng 3 năm 1984. Theo trang web chính thức của giáo phái, Lee sinh ngày 15 tháng 9 tại Cheongdo, miền Nam Hàn Quốc. Hiện tại, giáo phái Tân Thiên Địa đã có tới 245.000 thành viên, hơn 31.000 người trong số này đến từ nước ngoài. Trước khi sáng lập Tân Thiên Địa, có nghĩa là trời đất mới, Lee là thành viên của nhóm Oliver Tree, tổ chức bị các giáo hội chính thống Hàn Quốc coi là dị giáo nhưng lại thu hút lượng lớn tín đồ những năm 1960. Ngoài ra, ông còn theo Ten Temple, phong trào đã sụp đổ vào những năm 1970 sau khi thủ lĩnh của tổ chức bị buộc tội lừa đảo. Lee sau đó thu thập một số tín đồ của Ten Temple để thành lập nhà thờ Jesu Tân Thiên Địa, coi năm 1984, năm thành lập giáo phái, là năm vũ trụ hoàn thành một quỹ đạo và quay lại khởi điểm đầu. Lee tự nhận mình là nhà tiên tri gánh vác trách nhiệm của Chúa và Chúa Giêsu đã hiện ra sáng rực trước mắt ông. Ông cũng thuyết phục các tín đồ tin rằng ông là người trường sinh bất tử và các tín đồ đi theo ông ta cũng sẽ được hưởng sự bất tử về xác thịt này. Các tín đồ Tân Thiên Địa gọi ông là Chủ tịch Lee hay đơn giản là Chủ tịch. Lee khẳng định Kinh Thánh được viết theo một cách ẩn dụ và chỉ có ông mới giải thích và hiểu được. Ông cũng nói rằng chỉ có thể thực sự hiểu Chúa nếu đi theo và lắng nghe những lời răn dạy của Tân Thiên Địa, và ông có khả năng cứu vớt 144.000 người trong ngày phán xét bằng cách đưa họ lên thiên đàng. Để lôi kéo tín đồ, Lee cho rằng trời và đất mới sẽ khởi đầu ở Hàn Quốc, và khi số người được cứu vớt đạt 144.000, thời đại Tân Thiên Địa sẽ bắt đầu ở thành phố Gwacheon. Vào thời điểm đó, linh hồn của 144.000 người sẽ nhập vào thể xác của 144.000 vị thánh Tân Thiên Địa. Các tín đồ Tân Thiên Địa tự coi mình là hiện thân của một cơ đốc giáo chân chính, sẵn sàng cứu rỗi khi thời khắc phán xét cuối cùng đến. Theo giáo lý của Tân Thiên Địa, khi đó mọi người khác sẽ không được tha thứ và bị phá hủy. Họ được dạy không quan tâm đến những thứ trần tục như công việc, tham vọng hay đam mê. Mọi thứ đều tập trung vào việc đi chiêu mộ thêm thành viên, ngay cả khi bị bệnh. Mặc dù nhận mình là người theo Chúa chân chính, nhưng cách hoạt động và chiêu mộ tín đồ của Tân Thiên Địa rất mờ ám. Khi thuyết phục người khác theo giáo phái, các tín đồ Tân Thiên Địa ban đầu không bao giờ tự giới thiệu mình là người của Tân Thiên Địa hội, mà chỉ nói chung chung về Kinh Thánh và thuyết phục người khác đến các lớp giảng về Kinh Thánh. Tất nhiên, họ cũng không nói các lớp này là do Tân Thiên Địa tổ chức. Con đường trở thành một tín đồ Tân Thiên Địa thường bắt đầu từ các lớp học như vậy. Họ phải hoàn thành ít nhất 6 tháng các lớp học Kinh Thánh nghiêm ngặt trước khi được tham dự một trong các buổi lễ lớn của giáo phái mà địa điểm thường không được công khai. Theo mô tả, bàn thờ trong lễ đường Tân Thiên Địa được trang trí màu trắng tinh khôi với các chữ Hy Lạp lớn Alpha và Omega bằng vàng và hai con chim lớn màu trắng đối mặt với nhau, nhưng không có biểu tượng Kitô giáo thông thường nào được trưng bày, thậm chí không có thánh giá, không có hình ảnh của Chúa Giêsu. Trên danh thiếp của Lee có các chức danh là Chủ tịch Tổ chức Văn hóa Thiên đường, Hòa bình Thế giới và Khôi phục Ánh sáng và Hiệp hội Tình nguyện Man Nam. Những người chỉ trích gọi đây là các nhóm bình phong cho Tân Thiên Địa, nhưng Lee khẳng định ông muốn cống hiến vì hòa bình. Lee giải thích Chúa Cha làm việc vì hòa bình, con trai của Chúa Cha, tức Giêsu cũng làm việc vì hòa bình, và bây giờ Lee là một nhà hoạt động vì hòa bình quốc tế. Lee khẳng định mình đang thực hiện ý muốn của Chúa được ám chỉ trong Kinh Thánh. Thủ lĩnh giáo phái thậm chí đã soạn ra tuyên bố kết thúc tất cả cuộc chiến toàn cầu. Văn bản được khắc lên một phiến đá lớn ở sân sau biệt thự của Tân Thiên Địa ở ngoại ô Seoul. Lee cho biết tuyên bố đã được chấp nhận rộng rãi trên toàn thế giới. Ông nói, không một quốc gia nào hoặc người nào trên thế giới chưa từng nghe về công việc của tôi. Lee cho rằng các nhà lãnh đạo Kitô giáo có tiếng tăm ở Hàn Quốc và những nơi khác chỉ trích Lee vì ghen tị với ông do giáo phái của ông ngày càng phát triển. Lee coi những chỉ trích đó là bằng chứng cho thấy ông đang đi đúng hướng. Ông dẫn chứng Chúa Giêsu từng bị các lãnh đạo tôn giáo đàn áp. Những người chỉ trích tôi không có kết nối với Chúa, họ không hiểu được Kinh Thánh, ông nói. Thông tin từ một tài liệu nội bộ năm 2017 do các cựu thành viên trong giáo phái cung cấp cho biết Tân Thiên Địa có 8 nhánh tại Mỹ, với nhánh lớn nhất ở Los Angeles có hơn 1.000 thành viên, ngoài ra còn hàng chục nhánh nhỏ khác ở Trung Quốc. Tak Ji-il, giáo sư tại Đại học Busan Presbyterian cho biết,
nhiều nhà thờ của các giáo hội chính thống đã dán thông báo không chào đón các thành viên của Tân Thiên Địa nhằm ngăn họ vào bên trong để chiêu mộ thành viên mới. Bệnh tật không bao giờ được chấp nhận là lý do hợp lệ để bỏ lỡ các buổi hành lễ tại nhóm tôn giáo Shincheonji, cựu thành viên Kim Ju-hyun nói. Đây là một tổ chức thực hiện điểm danh, mọi người vào phải quẹt tấm thẻ đặc biệt khi ra vào hội trường. Bất kể sự vắng mặt nào cũng được ghi nhận và theo dõi. Văn hóa ở đó là dù bị ốm nhưng bạn vẫn phải đến vào Chủ nhật. Nếu quá ốm không thể đến vào Chủ nhật, bạn phải đến vào thứ Hai hoặc thứ Ba, bù vào thời gian trước, Kim nói. Anh mô tả các tín đồ sẽ ngồi trên sàn trong suốt nhiều giờ hành lễ, chen chúc nhau như cá mòi. Nhà thờ của giáo phái Shincheonji nằm ở thành phố tâm dịch Daegu, nơi có khoảng 2,5 triệu dân sinh sống. Đây cũng là nơi cư trú của cụ bà 61 tuổi, bệnh nhân số 31, người đã lây truyền cho rất nhiều người khác ở Hàn Quốc. Các chuyên gia về giáo phái tôn giáo Hàn Quốc và các cựu thành viên của nhà thờ cho rằng những hoạt động nghi lễ của giáo phái này khiến cho các tín đồ của họ rất dễ nhiễm bệnh. Không giống như các nhà thờ khác, Shincheonji yêu cầu các tín đồ phải ngồi trên sàn nhà, sát cạnh nhau trong suốt buổi lễ. Lee Ho-yeon, một cựu tín đồ từng rời khỏi nhà thờ vào năm 2015 cho hay, Yoo Hae Kim vẫn còn một số bạn trong nhóm và các thành viên cũ khác là bạn của Kim cho hay những người tham dự không được phép đeo bất cứ thứ gì trên mặt, kể cả kính, trong giờ cầu nguyện. Họ không được đeo khẩu trang vì cho rằng làm như thế là thể hiện thiếu sự tôn trọng với Chúa, bất chấp dịch đang lan rộng. Họ cũng dạy các tín đồ không sợ hãi bệnh tật, không quan tâm tới những thứ trần tục như công việc, tham vọng hay đam mê. Mọi thứ đều tập trung vào việc truyền đạo, ngay cả khi chúng tôi bị ốm. Sau khi thực hiện các nghi lễ, họ chia thành từng nhóm để học kinh thánh và đi ra ngoài để truyền đạo. Thủ lĩnh giáo phái Tân Thiên Địa Lee Man-hee hôm 2 tháng 3 đã phải quỳ gối xin lỗi vì sự lây lan của dịch và cam kết hợp tác toàn diện với chính quyền để ngăn chặn dịch bệnh. Trong cuộc họp báo ở quận Gapyeong, giáo chủ Tân Thiên Địa nói, thay mặt các tín đồ, tôi chân thành gửi lời xin lỗi đến người dân, dù không cố ý nhưng nhiều người đã bị nhiễm bệnh. Giáo chủ 89 tuổi đã quỳ xuống xin lỗi tại cuộc họp báo, trong khi một số người biểu tình hô vang khẩu hiệu yêu cầu ông chịu trách nhiệm. Và còn rất nhiều thông tin đang chờ đợi các bạn ở những video tiếp theo của Top Khám Phá. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại!